Xin chào cộng đồng Pi Network, chào mừng các bạn đến với Pi4O Channel, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về Pi Network. Bản tin trưa hôm nay, ngày 11 tháng 6 năm 2023, với nội dung Pi Co Team chính thức công bố giấy phép mã nguồn mở POS, trao quyền cho các nhà phát triển cộng đồng. Nội dung chi tiết mời các bạn theo dõi video. Pi Network, một dự án tiền điện tử đang phát triển nhanh chóng, gần đây đã công bố ra mắt Pi Open Source POS, một chương trình cấp phép phần mềm mới nhằm trao quyền cho cộng đồng các nhà phát triển của nó. Động thái này dự kiến sẽ tăng cường hơn nữa sự phát triển của ứng dụng Pi và đóng góp vào sự phát triển của hệ sinh thái Pi Network. Một trong những tính năng chính của Pi Network là cách tiếp cận thân thiện với người dùng đối với chuỗi khối và tiền điện tử, giúp những cá nhân không có kinh nghiệm trong lĩnh vực này có thể truy cập được. Với việc giới thiệu mã nguồn mở POS, Pi Network đang tiến một bước quan trọng trong việc tạo điều kiện thuận lợi cho quá trình phát triển cho các thành viên cộng đồng của mình. Chương trình cấp phép POS được thiết kế để khuyến khích các nhà phát triển cộng tác và chia sẻ mã của họ với những người khác. Bằng cách đó, các nhà phát triển có thể tận dụng kiến thức và chuyên môn tập thể của cộng đồng Pi để tạo ra nhiều ứng dụng Pi chất lượng cao và đóng góp vào sự phát triển chung của hệ sinh thái. Cách tiếp cận nguồn mở này thúc đẩy môi trường đổi mới và hợp tác giữa các nhà phát triển Pi Network. Ý nghĩa của nguồn mở Pi có ý nghĩa quan trọng đối với tiện ích lâu dài của Pi Network. Bằng cách hợp nhất các nỗ lực tập thể và kiến thức của các nhà phát triển cộng đồng, Pi Network nhằm mục đích giúp các cá nhân dễ dàng theo đuổi nhiều ý tưởng và đa dạng hóa các ứng dụng trong hệ sinh thái. Tính khả dụng của các kho lưu trữ mã và tài nguyên chung sẽ hợp lý hóa quy trình phát triển và khuyến khích đóng góp từ các thành viên trong cộng đồng Pi Network. Thông qua POS, mọi người tiên phong trong Pi Network đều có thể sử dụng và sửa đổi mã do các nhà phát triển cộng đồng khác cấp phép. Giấy phép này dành riêng cho hệ sinh thái Pi, cung cấp cho các nhà phát triển nhiều tùy chọn để trao quyền cho khả năng sáng tạo của họ, tạo điều kiện thuận lợi cho công việc của họ trong mạng. Quyền truy cập vào các tài nguyên được chia sẻ này chắc chắn sẽ thúc đẩy việc tạo ra các ứng dụng và tiện ích mới và sáng tạo trong Pi Network. Hơn nữa, cam kết của Pi Network đối với cách tiếp cận mã nguồn mở phù hợp với đặc tính phân cấp và sự tham gia của cộng đồng. Bằng cách cho phép các nhà phát triển cộng tác và xây dựng dựa trên công việc của nhau, Pi Network đang thúc đẩy một hệ sinh thái phi tập trung, khuyến khích sự tham gia của tất cả các thành viên. Môi trường hòa nhập này rất cần thiết cho sự phát triển bền vững và thành công của bất kỳ dự án chuỗi khối nào. Sự ra mắt của mã nguồn mở Pi đánh dấu một cột mốc quan trọng trong sự tăng trưởng và phát triển của hệ sinh thái Pi Network. Bằng cách cung cấp cho các nhà phát triển các công cụ và tài nguyên mà họ cần để tạo và đóng góp mã của họ, Pi Network đang trao quyền cho cộng đồng của mình để thúc đẩy sự đổi mới và xây dựng một hệ sinh thái mạnh mẽ gồm các ứng dụng và tiện ích Pi. Trí tuệ tập thể và nỗ lực của cộng đồng chắc chắn sẽ thúc đẩy Pi Network hướng tới tầm nhìn tạo ra một loại tiền kỹ thuật số được chấp nhận trên toàn cầu, mang lại lợi ích cho tất cả người dùng. Với mã nguồn mở POS, Pi Network không chỉ trao quyền cho cộng đồng các nhà phát triển mà còn mở đường cho một hệ sinh thái năng động. Sự sẵn có của mã nguồn mở và các cơ hội hợp tác sẽ thúc đẩy sự sáng tạo, khuyến khích giải quyết vấn đề và truyền cảm hứng cho các nhà phát triển suy nghĩ vượt trội. Quyết định của Pi Network về việc áp dụng các nguyên tắc nguồn mở phù hợp với các đặc tính rộng lớn hơn của công nghệ chuỗi khối. Mã nguồn mở đã là công cụ thúc đẩy sự đổi mới và thúc đẩy sự phát triển của các tiến bộ công nghệ khác nhau. Bằng cách áp dụng cách tiếp cận mã nguồn mở, Pi Network đang khai thác sức mạnh của trí tuệ tập thể và cho phép cộng đồng của mình đóng góp vào sự phát triển và tiến hóa của nền tảng. Lợi ích của POS vượt ra ngoài chính các nhà phát triển. Khi hệ sinh thái Pi Network mở rộng và đa dạng hóa, sự sẵn có của một loạt các ứng dụng và tiện ích của Pi sẽ làm phong phú thêm trải nghiệm của tất cả người dùng Pi Network. Các ứng dụng này có thể giải quyết các nhu cầu cụ thể, nâng cao chức năng và cung cấp các cơ hội mới để tương tác trong mạng. POS không chỉ khuyến khích các nhà phát triển tạo và đóng góp mã của họ mà còn đảm bảo rằng những đóng góp đó vẫn nằm trong hệ sinh thái Pi. Cách tiếp cận này thúc đẩy sự hợp tác trong khi duy trì tính toàn vẹn và bảo mật của mạng. Nó cũng bảo vệ lợi ích của cộng đồng bằng cách ngăn chặn việc lạm dụng hoặc khai thác mã bên ngoài khuôn khổ. Hơn nữa, cam kết của Pi Network trong việc hỗ trợ các nhà phát triển thông qua POS thể hiện sự cống hiến của nền tảng trong việc nuôi dưỡng một cộng đồng nhà phát triển thịnh vượng. Bằng cách cung cấp các công cụ, mẫu và tài nguyên phù hợp với nhu cầu cụ thể của các nhà phát triển Pi Network, nền tảng này đang hạ thấp các rào cản gia nhập và cho phép các cá nhân tham gia tích cực vào hệ sinh thái. Môi trường toàn diện này khuyến khích các nhà phát triển có tham vọng nắm bắt công nghệ chuỗi khối và khám phá tiềm năng của nó trong việc xây dựng các giải pháp sáng tạo. Khi Pi Network tiếp tục tăng trưởng nhanh chóng và mở rộng cơ sở người dùng, sự sẵn có của một loạt các ứng dụng và tiện ích Pi sẽ rất quan trọng để thu hút và giữ chân người dùng. Phạm vi ứng dụng đa dạng do POS tạo ra sẽ phục vụ cho các nhu cầu và sở thích khác nhau, biến Pi Network trở thành một nền tảng hấp dẫn và linh hoạt hơn. Việc giới thiệu mã nguồn mở POS của Pi Network thể hiện một bước quan trọng trong việc trao quyền cho cộng đồng các nhà phát triển và xây dựng một hệ sinh thái mạnh mẽ. Bằng cách áp dụng các nguyên tắc mã nguồn mở và thúc đẩy sự hợp tác,
P Network đang tự định vị mình là một nền tảng khuyến khích sự đổi mới, đa dạng và toàn diện. Với POS, các nhà phát triển có các công cụ và tài nguyên họ cần để đóng góp vào sự phát triển của hệ sinh thái, trong khi người dùng có thể hưởng lợi từ phạm vi mở rộng của ứng dụng và tiện ích P Network. Cam kết của P Network đối với cộng đồng và các nguyên tắc phân cấp hứa hẹn sẽ tạo ra một nền tảng thành công trong tương lai của nó trong ngành công nghiệp blockchain. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong suốt video. Xin được kết thúc video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh, bấm vào chuông để luôn là người sớm nhất nhận được những thông tin mới nhất về P Network bạn nhé.